cách hiệu quả nhất để sử dụng điều hòa trong mùa hè là gì? Làm thế nào để thoát ra khi bị mắc kẹt trong bùn hoặc cát? Ngay cả khi là một tài xế có kinh nghiệm, hãy cùng tìm hiểu những mẹo lái xe mà có thể bạn chưa biết dưới đây nhé! Số 9. Vượt xe khác một cách an toàn. Thỉnh thoảng bạn cần phải vượt những chiếc xe cùng chiều trên một con đường 2 làn chật hẹp để đến đích nhanh hơn. Và khá thường xuyên, một chiếc xe khác bỗng nhiên xuất hiện ở hướng ngược lại trên làn đường mà bạn đang chạy. Bất cứ khi nào cảm thấy rằng mình không đủ thời gian để xử lý, hãy nháy đèn xi nhan ngay lập tức để thông báo hướng bạn sẽ đi. Điều này giúp tránh xảy ra tai nạn, vì để ngăn vụ va chạm, hai xe sẽ cùng tránh nhau ở một phía của con đường đấy. Tốt hơn hết là hãy chuyển về làn của mình thay vì chạy ra bên đường nhé! Số 8. Chăm sóc kỹ cần gạt nước của xe. Khi bạn thấy rằng cần gạt nước của xe không hoạt động hiệu quả như trước đây và không chạm được một số phần trên kính chắn gió, có thể là chúng đã bị hỏng đấy. Khá thường xuyên, cần gạt, khung và nhựa mòn đi và tạo thành hình chữ C. Do đó, phần giữa của kính chắn gió vẫn không được làm sạch. Vậy, trước khi thay thế cần gạt nước, hãy thử xoay chúng từ trong ra ngoài nhé! Bạn thực sự có thể giúp nó hoạt động lâu hơn nếu giữ kính chắn gió sạch sẽ mọi lúc. Hãy tạo thói quen chùi kính bất cứ khi nào bạn dừng lại để đổ xăng nhé! Chỉ cần đảm bảo rằng bề mặt lau phải sạch sẽ và không có mảnh vỡ nào trong đó là được. Bất cứ khi nào trời quá lạnh, hãy dựng đứng cần gạt nước vào ban đêm để tránh đóng băng trên mặt kính. Và cuối cùng, đừng bao giờ dùng cần gạt nước khi kính chắn gió đang khô. Chúng nên được sử dụng trên các bề mặt ẩm ướt. Vì thế, nếu phải lau kính khô, để phủi đi phấn hoa chẳng hạn, hãy nhớ xịt nước trước nhé! Số 7. Sử dụng điều hòa hiệu quả vào mùa hè. Hãy tưởng tượng đó là một ngày hè nóng nực. Bạn lên xe sau khi nó đã bị mặt trời chiếu cả buổi. Dĩ nhiên bạn sẽ muốn mở điều hòa tối đa ngay lập tức. Hãy dừng lại ngay! Hệ thống điều hòa có chứa các chất độc hại mà bạn không muốn hít phải đâu. Vì vậy, hãy đẩy không khí nóng ra ngoài một cách tự nhiên trước khi lên xe nhé. Hạ cửa sổ xuống và đóng mở cửa xe một vài lần liên tiếp. Sau đó, bắt đầu lái xe với cửa sổ mở. Bật điều hòa tối đa trong 30 giây đến 5 phút và đợi xe lấy không khí trong lành. Hãy nhớ rằng, điều hòa hoạt động hiệu quả hơn khi lái xe vì nó giúp máy nén chạy nhanh hơn đấy. Thường xuyên kiểm tra bộ lọc không khí trong cabin xem có sạch sẽ không. Nếu có bụi bẩn, nó sẽ làm rối loạn luồng không khí bên trong. Và nếu xe có tích hợp điều hòa tự động, đừng sử dụng chúng khi trời nóng nhé. Bạn sẽ tiết kiệm nhiên liệu vì nó tự động tắt khi dừng động cơ. Nhưng điều này sẽ làm bạn đổ mồ hôi như tắm khi bị tắc đường đấy. Số 6. Nhớ dùng điều hòa trong mùa đông. Nếu sống ở nơi khí hậu thay đổi theo mùa và trời rất lạnh khi đông đến, rất có thể bạn chỉ sử dụng điều hòa trong mùa hè mà thôi. Bởi vì ai lại muốn không khí trong xe mát hơn khi trời đã lạnh thấu xương chứ, đúng không nào? Chà, bạn phải bật điều hòa trong khoảng vài phút ở nhiệt độ bình thường ít nhất mỗi tháng một lần vào mùa đông đấy. Điều này là rất quan trọng để ngăn hệ thống bị cũ đi. Nếu cứ tắt điều hòa mãi trong mùa đông dài, có khả năng bạn không thể bật lại nó vào mùa hè đâu. Điều tương tự cũng đúng với máy sưởi. Hãy bật nó ít nhất 30 giây ngay cả trong những tháng mùa hè nhé. Số 5. Khởi động xe khi trời siêu lạnh. Khi nhiệt độ bên ngoài dưới âm 10 độ C và bạn lên xe, đừng có khởi động nó ngay lập tức nhé. Điều này sẽ làm pin và bộ khởi động quá tải, bởi vì khi nổ máy sẽ không có điện áp trong hệ thống đâu. Nó sẽ khiến bộ khởi động và pin chịu quá nhiều sức ép. Vì vậy, trước khi bạn khởi động xe, hãy bật đèn pha trong 3 đến 5 giây. Việc này giúp dòng điện chạy qua hệ thống và quá trình nổ máy sẽ dễ dàng hơn đấy. Số 4. Thoát khỏi việc bị mắc kẹt trên cát hay bùn. Trong trường hợp bị mắc kẹt trong bùn hoặc cát, đừng hoảng sợ và hãy nhớ rằng luôn có cách để thoát ra. Trước hết, hãy tạo không gian cho bánh xe có thể chuyển động. Di chuyển tay lái qua lại để làm điều này nhưng thực hiện nó chậm rãi, từng chút một thôi nhé. Khi làm điều đó, hãy chuyển từ số lùi lên số tiến thật nhanh. Nhưng đừng quá 8 lần để không làm hỏng xe đấy. Xả bớt hơi lốp xe ra khoảng 1/2 để tăng diện tích tiếp xúc của chúng. Sau đó, đào vài cái hố xung quanh các bánh và sử dụng kích thủy lực để nâng lốp, gầm hoặc thậm chí sàn xe hơi nhằm có được nhiều khoảng trống hơn.
Khi bạn thoát ra thành công, đừng quên bấm lốp lại và lái xe từ từ để rũ sạch các vết bùn bẩn nhé. Số 3. Hãy chú ý đến các bánh xe. Khi bạn đang lái xe dọc theo con đường hẹp và có một dòng xe chạy ngược chiều, hãy chú ý đến bánh xe của chúng nhé. Nếu cảm thấy người tài xế kia có hành động kỳ lạ, hãy xử lý ngay chứ đừng đợi đến khi họ bật xi nhan. Rất thường xuyên, họ quên mất đèn tín hiệu hoặc chỉ bật khi đã rẽ. Vì thế, không phải là xi nhan đâu, hãy chú ý bánh xe khi gặp tình huống như vậy. Số 2. Tận dụng tối đa còi báo động của xe. Hầu hết còi báo động của xe hiện đại đều có chế độ chống trộm. Nó ngăn xe bị trộm bằng cách tắt động cơ khi xe đang di chuyển đấy. Tất cả những gì bạn phải làm là nhấn nút và dừng động cơ khi xe bị trộm. Nhưng nó sẽ không hoạt động nếu bạn không giữ điều khiển từ xa. Ví dụ, khi kẻ trộm đẩy bạn ra khỏi xe hoặc bạn ra ngoài để kiểm tra lốp và ai đó đã nhảy vào chạy xe đi mất. Vì vậy, tốt hơn hết là bạn nên tách điều khiển từ xa ra khỏi chùm chìa khóa và luôn mang nó theo bên mình. Ngoài ra, đừng kích hoạt chế độ chống trộm chỉ để cho vui nhé. Bạn cần phải nhờ đến chuyên gia để mở khóa động cơ trở lại sau khi kích hoạt. Vậy nên, hãy nhớ là chỉ sử dụng chúng trong các trường hợp khẩn cấp đấy. Số 1. Hãy chú ý đến cửa kính. Một điều khá rõ ràng là phải giữ cửa sổ của xe sạch sẽ, nhưng bạn có thể nghĩ đến một số vấn đề trong quá trình này đấy. Các cửa sổ này có lớp khuôn cao su mà rất có thể bạn sẽ quên làm sạch. Tuy nhiên, ngay cả khi chiếc xe sạch sẽ, những lớp cao su này luôn bám bụi mà bạn không thể nhìn thấy được. Khi tiếp xúc với cửa kính, nó sẽ cào vào đó như giấy nhám vậy. Vài tháng sau, nó có thể để lại những vết xước sâu trên cửa sổ mà bạn không thể loại bỏ. Bạn có biết lời khuyên hay thủ thuật bảo dưỡng xe hữu ích nào khác không? Hãy cho tôi biết ở phần bình luận bên dưới nhé. Đừng quên cho video này một like, chia sẻ nó với bạn bè và nhấn nút đăng ký để luôn đồng hành cùng Soi Sáng nha.